ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Vương Nguyên chỉ muốn đi con đường âm nhạc, năm nay Ngỗng đưa cho cậu ấy rất nhiều kịch bản, muốn thu phục cậu ấy đều trả lại hết. Gần đây nhiều idol bị sập nhà quá, lộ chuyện yêu đương, nhưng nếu nói đến nhà kiên cố nhất chính là nhà Tam Tiểu. 7 năm chứng kiến nhân cách của cả ba người từ từ được công nhận, TF Boy vẫn sẽ có cơ hội tham gia lên Xuân Vãn năm nay, nhưng sẽ không hợp thể mà với thân phận nghệ sĩ độc lập. Cụ thể là cả ba thành viên TF Boy năm nay đều có lịch trình cá nhân, Vương Tuấn Khải, đêm hội cuối năm đài Hồ Nam, Vương Nguyên, đêm hội cuối năm đài Giang Tô, Dịch Dương Thiên Tỷ. Công chiếu phim điện ảnh Tặng Bạn Một Đóa Hoa Hồng, đã rất lâu rồi ba màu của TF Boy không cùng đứng chung một sân khấu, các fan đều tỏ vẻ vô cùng tiếc nuối. Sau khi bộ phim Tôi Thân Yêu hợp tác với Chu Nhất Long thất bại, bộ phim chỉ được 6.3 điểm đa bần, làm cho sự trở lại của Lưu Thi Thi không được thuận lợi, nên cô ấy phải dựa vào nhân mạch của Ngô Kỳ Long chồng mình mới có thể tham gia vào bộ phim Tào Tháo do Khương Văn đóng vai chính, hy vọng có thể gỡ gạc lại danh tiếng. Hiện giờ cô ấy đang đổi hướng tuyên truyền từ nhân đạm như cúc biến thành khóc xoái tổng công. Tiêu biểu là gần đây bộ ảnh thời trang mới nhất của Lưu Thi Thi đã được hé lộ thêm một lần nữa. Mẹ bỉm sữa khiến trái tim cư dân mạng phải tan chảy với nhan sắc đỉnh cao. Trong những bộ trang phục màu đen, Lưu Thi Thi như biến thành người khác với vẻ đẹp kiều diễm, ma mị đầy quyến rũ. Nếu ngày xưa cô đốn tim mọi người với khí chất thanh thoát như thần tiên thì hiện tại, Lưu Thi Thi đã trở nên quyến rũ và mạnh mẽ hơn rất nhiều. Với sự thay đổi này, Lưu Thi Thi ngày càng đa dạng hơn trong phong cách thời trang, cô ấy cũng mới đổi công ty PR cùng công ty PR với Ngô Thư Hân. Công ty này sắp xếp hot search cho cô ấy tương đối phô trương mà không có nội dung khiến cô ấy không hài lòng. Quan hệ giữa Lưu Thi Thi và Nghê Ni rất tốt, nhưng đoàn đội hai bên luôn so kè muốn áp người kia xuống, luôn tìm cơ hội kéo dẫm nhau. Bộ phim hợp tác giữa hai người, Lưu Kim Tuế Nguyệt không phải là phim đồng tính nữ, hoàn toàn không phải. Nội dung không hề có điểm nào là đồng tính nữ cả, hiện tại chỉ là tương tác tăng nhiệt cho phim thôi. Nghê Ni và Lưu Thi Thi sẽ hợp thể doanh tiêu, điều này được ghi trong hợp đồng. Tạp chí Marie Claire của Lưu Thi Thi và Nghê Ni cũng sắp được phát hành để tuyên truyền cho Lưu Kim Tuế Nguyệt. Lưu Kim Tuế Nguyệt của Lưu Thi Thi và Nghê Ni dự kiến phát sóng ngày 25 tháng 12. Phim điện ảnh của Lý Hiện và Trần Lập Nông ra mắt điểm đa bần chỉ đạt 5.4, doanh thu ngày đầu đạt 50.4 triệu tệ, doanh thu dự đoán là 213 triệu tệ. Trước khi chiếu Trần Lập Nông nổi tiếng hơn một chút, nhưng khi chiếu Lý Hiện lại nổi tiếng hơn. Để tăng hiệu quả, đoàn làm phim đã tăng thêm đầu tư và chú trọng hơn vào cắt nối biên tập. Tuy lưu lượng ở bề ngoài thường bị nhìn nhận theo nghĩa xấu nhưng với đoàn làm phim thì là một điểm có lợi. Trước khi phim chiếu, fan của hai nam chính gây quỹ mua vé xem phim được hơn 10 triệu tệ. Xích Hồ Thư Sinh, sau khi công chiếu không có thành tích phòng vé quá tốt, dẫn đến diễn xuất của Lý Hiện và Trần Lập Nông bị chê rất nhiều. Sau lưng Trần Lập Nông có tư bản Đài Loan nâng đỡ. Đoàn đội vì để vãn hồi bia miệng nên đem nguyên nhân phòng bán vé kém đổ hết lên cho diễn xuất không tốt của Lý Hiện. Hiện tại tin tức về phòng bán vé kém của bộ phim này chỉ liên quan đến Lý Hiện. Đoàn đội Trần Lập Nông không chỉ ẩn thân mà còn đem doanh thu phá 100 triệu lên hot search để marketing thực tích. Đoàn đội Lý Hiện căn bản bất lực phản kích, chỉ có thể nằm cản súng. Tư bản Đài Loan rất am hiểu cách sử dụng nghệ sĩ khác để cản súng cho nghệ sĩ của mình. Thật ra diễn xuất của Lý Hiện không tệ. Độ thảo luận của cậu ấy với bộ phim Xích Hồ Thư Sinh gần đây rất cao, mà bộ phim này danh tiếng tốt hay xấu lại 50-50. Có người cảm thấy diễn xuất của cậu ấy trong phim quá bình thường, thậm chí là sỉ nhục với dân chính quy, nhưng những điểm họ chê trong phim đều tập trung ở kịch bản, nói rõ ràng ra thì là do kịch bản không đủ liên kết kéo phim kém theo. Hơn nữa một bộ phim nát mà đổ hết lên đầu cậu ấy quả thực oan uổng. Vào chiều ngày 20 tháng 12 trước khi sự kiện Tinh Quang Đại Thưởng diễn ra, bên ngoài sân tiếp ứng, fan Lý Hiện với fan Ngô Diệc Phàm đã xảy ra xô xát với nhau. Fan Ngô Diệc Phàm đến sớm hơn và chiếm được chỗ tiếp ứng trước. Sau đó fan Lý Hiện sâu bản hợp đồng thuê chỗ ra nói mảnh đất đó là fan Lý Hiện bỏ tiền ra thuê từ trước, dẫn đến hai bên tranh chấp nhau. Cũng trong đêm Tinh Quang Đại Thưởng, Lý Hiện đã nhận được giải nghệ sĩ chất lượng của năm và những khoảnh khắc dễ thương của bộ tứ Lý Hiện, Dương Mịch, Ngô Diệc Phàm với chú cá sấu xanh trong đêm hội hôm đó cũng đã lên no 11 hot search. Cả ba người đều được đề cử giải thưởng cá nhân liền kề nên được sắp xếp ngồi gần nhau. Tuy nhiên vì chơi trò con cá sấu hăng quá nên khách mời công bố giải xong rồi cả ba mới loay hoay không biết là đến lượt ai. Hiện tại Lý Hiện đang tiếp xúc một bộ điện ảnh. Cậu ấy không thích phim thương mại mà thích phim văn nghệ hơn. Đoàn đội cậu ấy đang quy hoạch cho cậu ấy năm sau sẽ quay một bộ điện ảnh hướng đến danh vị ảnh đế.
Tập đoàn Pepsi cực kỳ thích Lý Hiện, cậu ấy giờ đang nắm tới 5 brand đồ uống lớn là Pepsi, 7 Up, Trà Hoa Nhài Khang Sư Phụ, Vị Toàn C và Ellie. Ca khúc chủ đề phim Dư Sinh xin chỉ giáo nhiều hơn không chỉ mang đến cho mọi người cảm nhận về couple giữa Tiêu Chiến và Dương Tử, mà còn khiến bộ phim truyền hình này càng thêm được chờ mong vì sự tương tác tuyệt vời giữa hai người. Bộ phim Dư Sinh xin hãy chỉ giáo nhiều hơn đã bị tồn kho hơn một năm nay, và sự hợp tác của hai người vừa qua trong buổi lễ Tinh Quang Đại Thưởng là dấu hiệu cho biết bộ phim sắp được phát sóng. Với độ nổi tiếng của Dương Tử và Tiêu Chiến khi bộ phim được phát sóng sẽ tạo nên tiếng vang và có khả năng sẽ bạo như bộ phim Hữu Phỉ hiện đang phát sóng của Vương Nhất Bác và Triệu Lệ Dĩnh. Hơn 200 triệu người xem trong ngày đầu tiên, độ nổi tiếng và nhan sắc cũng như khả năng diễn xuất của hai người đã thu hút được phần lớn người qua đường khi bộ phim được giới thiệu. Và sau màn tương tác giữa hai người vừa qua cũng có rất nhiều fan đang mong chờ bộ phim được phát sóng. Theo tin tức, màn song ca này chỉ là màn dạo đầu mà thôi, về sau sẽ còn có rất nhiều màn quảng bá tương tác giữa hai người cho đến khi bộ phim được phát sóng, có nghĩa là trước khi bộ phim này được phát sóng, rất có thể Tiêu Chiến và Dương Tử sẽ đứng chung trên một sân khấu lần nữa. Năm 2020 là một năm nhiều biến cố và đáng nhớ nhất, vì vậy để chia tay năm 2020 và chào đón năm 2021, tất cả đài truyền hình đều vất vả để tìm kiếm đội hình khách mời tham gia concert giao thừa chào đón năm mới thật hoành tráng và hot nhất sau đài truyền hình Hồ Nam và đài truyền hình Giang Tô. Cuối cùng đài truyền hình Đông Phương cũng chính thức công bố dàn khách mời tham gia đêm giao thừa. Lần này sự kiện không chỉ có sự kết hợp của 11 thành viên A1SC sau những chuyện lùm xùm vừa qua, mà ngay cả Tiêu Chiến và Dương Tử cũng có thể gặp lại nhau lần nữa sau sự kiện Tinh Quang Đại Thưởng vừa qua, giống như năm ngoái. Đội hình của đài truyền hình Đông Phương cho bữa tiệc năm nay vẫn là ra những câu đố đơn giản cho mọi người giải đáp. Họ đã tung ra một loạt các bức ảnh hoạt hình về người nổi tiếng để fan hâm mộ đoán, phải nói rằng những bức tranh năm nay dễ đoán hơn năm trước. Hiện tại, các cư dân mạng có thể đoán được rằng chắc chắn sẽ có Địch Lệ Nhiệt Ba, Hoàng Cảnh Du A1SC, Dương Tử thời đại thiếu niên đoàn và Lý Vấn Hàn sẽ tham gia trên sân khấu lễ trao giải Tinh Quang Đại Thưởng vừa kết thúc. Dương Tử và Tiêu Chiến đã lần đầu tiên kết hợp với nhau hát chủ đề bài hát nhạc phim Dư Sinh xin chỉ giáo nhiều hơn, đã cho mọi người thấy trước được sự đẹp đôi và ăn ý của Cố Ngụy và Lâm Chi Hiểu. Khi kết thúc bài hát, Dương Tử cũng đã gửi lời động viên cố lên đến Tiêu Chiến khiến cho fan hâm mộ rất xúc động. Lần này, Dương Tử đã xuất hiện trong đội hình công bố chính thức của đài truyền hình Đông Phương. Về phần Tiêu Chiến, đài truyền hình Đông Phương luôn dành rất nhiều ưu ái cho anh. Tiêu Chiến tham dự lễ trao giải Tinh Quang Đại Thưởng lần này, xét về độ nổi tiếng, mặc dù trong 6 tháng qua anh rất ít khi xuất hiện trước công chúng, nhưng từ nỗ lực giành vé của fan và hiệu ứng biển đỏ, có thể thấy fan của Tiêu Chiến vẫn rất nhiều. Vì vậy, ngay cả khi anti-fan biết anh sẽ tham gia sự kiện này từ một tháng trước và đã cố ý tẩy chay tìm mọi cách ngăn cản anh tham gia nhưng vẫn không thành. Cho nên fan hâm mộ cũng không cần phải lo lắng quá nhiều về concert đêm giao thừa lần này. Hiện tại, các đài truyền hình đều đã công bố đội hình khách mời sẽ tham gia sự kiện đêm hội năm mới của mình. Hồ Nam, Ngô Diệc Phàm, Vương Tuấn Khải, Vương Nhất Bác, Lý Dịch Phong, Tống Tiến, Đinh Vũ Hề, Tống Huy Long, Chiết Giang, Angela Baby, Dương Mịch, Trương Nghệ Hưng, Thái Từ Khôn, Phạm Thừa Thừa, Thành Nghị, Triệu Lộ Tư, Cúc Tịnh Y, Giang Tô, Vương Nguyên, TSI9, Bonbon G303, Hứa Ngụy Châu, CCTV, Dương Mịch, Ngô Diệc Phàm, Vương Nguyên, Quan Hiểu Đồng, Âu Dương Nana, Hoàng Cảnh Du.